Nghi lễ để buổi lễ chuẩn bị tiến hành. Xin mời đại diện ban tổ chức tang lễ. Xin kính mời đại diện tang chủ lên thắp nhang trước gương linh ông. Xin mời người nhà miếu hòa tấu khúc nhạc tiễn biệt. Kính thưa quý ông Hoàng Đình Tiến, kính thưa quý thầy, thưa gia đình, thưa quý vị, trước giờ làm lễ viếng thưa ông Hoàng Đình Tiến về nơi nghỉ cuối cùng, cho phép tôi thay mặt ban tổ chức điều hành tang lễ của Trung tâm Hỏa táng Quốc gia Liên xin gửi đến tang gia lời chia buồn sâu sắc nhất, cùng được sẻ chia đau thương mất mát của gia đình. Xin cầu chúc ông an giấc ngàn thu, linh hồn tươi tiền nguyên tử vĩnh dung tiên cảnh. Ông Hoàng Đình Tiến sinh năm 1968, nguyên quán xã Quảng Ninh, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, trú quán tổ dân phố 16, thị trấn Tôn Cờ An, huyện Cờ Lô, tỉnh Đắk Lắk. Ông không may lên trọng mệnh, mặc dù ông đã được gia đình, vợ con hết lòng chăm sóc, anh em họ hàng, cô bác, bà con khối phố thường xuyên động viên thăm hỏi, các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng ông không qua khỏi. Ông đã rút hơi thở cuối cùng vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 27 tháng 1 năm 2024, nhằm ngày 17 tháng 12 năm Quý Mão. Ông hưởng dương 56 tuổi. Trong giờ phút biệt ly, ông về âm giới mãi xa xăm, có cháu trên dương trần luôn tưởng nhớ. Dù biết thế gian là khói tàn, sinh ly tử biệt là lẽ thường mà vẫn đau trong dạ. Ông đã đi xa nhưng các con ông một lối, nghĩa sớm hôm ông lành quạt nồng. Tơ tóc những hiền chưa báo trả, ơn nuôi nấng áo dày cương nặng, biển trời không giết mấy công lao.
Nay có tử còn lưu lụy chờ, mà phụ thân đã vội lại trần. Bà con tô số cả thuộc ông, sống tận tụy mọi người yêu quý, chết thủy chung con cháu tiếc thương. Sớm tối nào quên miền áo lộ, tháng ngày không biết bận quy ai. Ông có biết không, ngay lúc này đây, cả quê hương xóm làng, bà con thôn xóm biết đi đâu đã đi xa, đó có mặt đông đủ tại đây để chia sẻ đau thương mất mát. Cả họ tộc nội ngoại con cháu đang đứng cúi đầu trước linh cứu của ông. Trước là dâng lời cầu nguyện cho ông sớm được siêu sinh về miền Cực Lạc, sau là kính tiễn ông về đất trời trong niềm tiếc thương vô hạn. Ông ơi, sống dư gian ông thấu hiểu cuộc đời, giờ sắp dối vàng ông nào hay nào biết. Đêm sương lạnh ngàn thu vĩnh biệt, nén hương tàn nhạc tỏ điều hưu. Còn đâu nữa mà sớm chiều con cháu gọi bố ơi, ông ơi còn đâu nữa. Trời ơi mấy tầng vời vợi, đất dày hơn bao lớp nao sâu, có dấu cho trang nỗi khổ thảm sầu, để phu thê phụ tử chia lìa đôi ngả. Nỗi đau này không chỉ riêng gia đình họ tộc, mà còn để lại sự mất mát chưa đi cho cả cộng đồng bà con lối xóm quê hương. Để tỏ lòng tiếc thương tưởng nhớ theo trước giờ phút chia ly vĩnh biệt, xin mời toàn thể gia đình của quý vị dành cho ông một phút tiễn đưa bắt đầu. Trước giờ
Di Đà thọ ký tương linh hoàng đình chiến sanh năm mậu thân. Nguyện quan gia quan minh nguyện quan trạch tịnh quan bình tru quan thọ giống vô mùa sao thì trong vương đờ ra nguyên đờ ra quốc tình đắk lắk nước Việt Nam. Từ 5 giờ lúc 10 giờ 30 phút ngày 17 tháng Chạp năm Quý Mão Hữu Dương 56 tuổi nguyện trên Tam Bảo Thị Tự gia hộ hương linh hoàng đình chiến. Thừa Tam Bảo Lực Lai Đạo Hỏa táng phúc sang viên ban tổ chức lễ tang xin trân trọng cảm ơn quý thầy, cảm ơn bà con cô bác đã bất chút thời gian vàng ngọc để có mặt tại đây dự lễ tiễn đưa về nơi an nghỉ cuối cùng an giấc ngàn thu. Trong lúc con tổ chức phục vụ tang lễ có điều gì sơ suất, rất mong gia đình và quý vị lượng thứ. Xin trân trọng cảm ơn. Giờ phút điển linh đã đến, xin mời toàn thể gia đình quý vị đi quay đi cứu rủ lấy hoa thơm để vĩnh biệt ông lần cuối. Xin mời gia đình và quý vị xuống phòng quan sát để quan sát trước khi đưa lên cứu vào hỏa táng. Sau đó xin mời gia đình đến trung tâm để nhận cho cô. Xin trân trọng cảm ơn. Nghi lễ hỏa táng đã xong và cũng sẵn đây sẽ chia sẻ cho các anh chị cùng xem qua cái nhà hỏa táng ở Ba Mươi Thuật xung quanh ngôi nhà hỏa táng nhé. Ở đây thì nằm ở trên một quả đồi. Trước mắt các anh chị thì người ta múc từng quả đồi ra để trồng cây và tạo cảnh quan. Đây là cái khu để nhìn mặt người thân lần cuối trước khi vào hỏa táng như các anh chị. Đây là khuôn viên bên ngoài. Quang cảnh xung quanh mới được xây dựng nên là đang cây cối mới bắt đầu trồng như các anh chị. Đấy, trước mắt các anh chị thì một màn đất trắng. Ở đây đất thì toàn là đất dạng đất sỏi nhá. Họ múc quả đồi ra thì toàn thấy đất sỏi và trắng. Cách xa khu dân cư Ba Mươi Thuật. Đây giáp ranh giữa Ba Mươi Thuật và huyện Buôn Đôn nhé. Đây nằm trong đất của huyện Buôn Đôn của các anh chị. Đấy, nghi thức đổi trước đã đi về ở ngoài cổng, túc ngoài kia, đi vào đây còn xa nhé. Lúc đầu thì cũng chưa chia sẻ để các bạn chị cùng xem được toàn cảnh, tại vì lúc đầu cũng không nghĩ đến quay, nhưng mà sau thì sẵn quay để lưu lại một chút kỷ niệm cho người thân và gia đình. Thì đấy, các bạn trước mắt các bạn chị đó, quả đồi họ múc ra các bạn chị. Đây là mặt khuôn viên phía từng giới nhìn lên. Phía mặt sau đây là ngồi chờ để lấy tro cốt của chị. Đấy, trong khuôn viên này. Đó là khu tro cốt còn
sự để bên đó. Con xe thì bắt đầu đi ra về, và một số người thân thì ở đây sẽ chờ hỏa thiêu xong sẽ lấy cho cốt để về sau nhé. Đấy. Bây giờ thì sẽ quay về và xin chào tạm biệt các anh chị tại đây nhé. Lưu lại một chút kỷ niệm cho người thân, cho người đã khuất, và sẵn chia sẻ cái khu hỏa táng mới của Ban Mỹ Thuật Tây Nguyên. Hồi trước thì phải ở dưới Nha Trang như các anh chị, bây giờ thì ở Tây Nguyên cũng đã có lò thiêu rồi, nên là sẵn đây thì cũng chia sẻ đến tất cả các anh chị cùng xem qua cảnh quan và một buổi lễ mai táng tại hỏa táng Tây Nguyên nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain awian TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han fuk than kong.